Mấy câu tưởng khen mà thật ra là cá khịa, nhớ lưu nhé. Kẻo có ngày bị nghỉa mà vẫn tưởng người ta khen. Nếu thấy mình dùng avatar này thì nhớ bấm theo dõi nha. Là sẽ hiện ngay dòng theo dõi lẫn nhau luôn. Nhìn cô gái này cũng được đấy. Sao mà thích lo chuyện bao đồng thế nhỉ? Vì tiên tử trong ma đạo tổ sư thật ra là một con chó. 3. Dáng cậu mặc bộ này nhìn gầy hẳn. Đúng là người mập cũng nhờ biết mặc đồ. 4. Thành tích thi đại học của đứa này năm nào cũng khá hơn. Ý là thi lại bao nhiêu năm mà vẫn chẳng lên cơm cháo gì.